có một quyển sách với chủ đề là tiệm cà phê thú cưng nè. Và chúng ta cũng có một vài hoạt động ở bên trong quyển sách này nè. Có rất là nhiều chú chó corgi rất là dễ thương luôn nè. Và ở bên trang này thì chúng ta có thể thay đổi mặt và miệng dành cho chú chó nha. Còn đây chính là hai bạn búp bê của chúng ta. Một bạn thì sẽ làm nhân viên bán hàng nha. Và bạn còn lại thì chúng ta sẽ làm khách nha. Bây giờ chị sẽ bắt đầu chơi thôi nè. Bây giờ đi vô cửa hàng thú cưng nè, chị sẽ order một phần bánh nè, một phần bánh ngọt và một phần nước ép dưa hấu rất là thơm ngon. Và bây giờ thì chị sẽ cho búp bê nhìn qua ô cửa sổ những chú thú cưng ở bên trong nha. Những chú chó đều có khuôn mặt rất là dễ thương đúng không nè? Mỗi bạn có một cái ánh mắt nhìn khác nhau nè. Sau khi ngồi thưởng thức bánh ngọt và uống nước xong rồi, chị sẽ cho búp bê vào bên trong căn phòng của những con chó này nhé. Chúng ta có bốn chú chó rất là dễ thương nè. Đây là giống chó corgi, chân ngắn và mập. Có vẻ chú chó này đã ăn no lắm rồi nè. Các bạn trẻ bạn chó này không có được thân thiện cho lắm đâu nè. Bạn đang xua đuổi chúng ta đi nè. Bây giờ chúng ta sẽ qua căn phòng đến với chú chó cuối cùng nha. Đây có vẻ là một chú chó cực kỳ thân thiện luôn. Và bây giờ chị sẽ qua căn phòng tiếp theo, chơi trò chơi là lắp ghép khuôn mặt và miệng cho chú chó nha. Vậy là chị đã chơi xong rồi nè. Các em thấy quyển sách này như thế nào? Hãy bình luận bên dưới cho chị biết với nha. Và bây giờ chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm quyển sách tiệm cà phê thú cưng của ngày hôm nay nha. Đầu tiên chúng ta sẽ in những cái trang này ra nè. Các em có thể bấm dừng video để vẽ theo, hoặc là các em có thể bình luận bên dưới video để chị gửi link cho các em in nha. Sau khi đã in xong hết rồi thì chúng ta sẽ sử dụng kéo để cắt tất cả ra nhé. Và đây là sau khi chị đã cắt xong rồi nè. Tiếp theo chúng ta sẽ lựa từng trang với những đồ dùng của từng trang đó ra và dùng băng keo trong và băng keo hai mặt để dán lại nhé.
cái vòng tròn này thì chị sẽ sử dụng cái ghim cánh phượng nè. Chúng ta sẽ bẻ ra hai bên. Và như vậy là chúng ta đã có thể xoay xoay cái vòng tròn này được rồi. Và để vòng tròn này có thể tiếp tục xoay được, chúng ta sẽ không sử dụng hồ dán như mọi lần nhé, mà chúng ta sẽ sử dụng băng keo trong để dán ở xung quanh các viền của trang giấy. Và các em thấy đó, chúng ta đã quay khá là trơn tru rồi nè. Bây giờ chúng ta sẽ lần lượt qua làm những trang tiếp theo với cách làm cũng tương tự giống như trang vừa rồi nha. Khi sắp xếp xong những đôi mắt và khuôn miệng thì chúng ta đã hoàn thành xong quyển sách rồi. Cực kỳ đơn giản và dễ làm đúng không nào? Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo và các em hãy gợi ý cho chị những chủ đề mới bằng cách bình luận ở bên dưới video cho chị biết với nha. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký, like và share để ủng hộ kênh.